Sau khi sang đến Úc rồi thì mình mới cảm thấy là thật sự rất hối tiếc và mình đã không nghĩ ra điều này sớm hơn. Xin chào tất cả các bạn đang đến với video đầu tiên của mình trên kênh channel Tina Đỗ. Mình tên là Tina, hiện nay đang sinh sống và làm việc tại thành phố Melbourne ở Úc. Công việc cụ thể của mình thì hiện nay mình đang làm phóng viên và phát thanh viên. Mình lập ra kênh channel này với mong muốn là có thể chia sẻ với các bạn tất cả những trải nghiệm của chính bản thân mình về kỹ năng sống, kỹ năng giao tiếp, cũng như là những bí quyết để các bạn có thể vượt qua những hoài nghi về bản thân, tìm thấy những giá trị đặc biệt của riêng các bạn để các bạn có thể thành công và hạnh phúc hơn trong cuộc sống. Chủ đề đầu tiên trên kênh channel ngày hôm nay, Tina sẽ chia sẻ với các bạn đó là có nên nghỉ việc, từ bỏ tất cả và đi du học hay không? Thực sự ra thì chủ đề này bắt nguồn từ chính câu chuyện của Tina đã trải qua trong vòng 5 năm về trước. Trước khi sang Úc thì mình làm trong ngành quảng cáo truyền thông, mình làm trong ngành agency được 5 năm. Và năm 2016, mình đã quyết định từ bỏ tất cả và khăn gói lên đường sang Úc du học. Thời điểm đó mình đã ước là có một ai đó để có thể chia sẻ những kinh nghiệm của họ cho mình, để mình có thể tránh được những cái lỗi lầm mà mình đã mắc phải khi mà mình bắt đầu sang Úc du học và có thể được như bây giờ. Nhưng mà trước tiên thì mình xin nói trước, mình không phải là chuyên gia tâm lý, cũng không phải là tư vấn du học để có thể đưa cho bạn một cái câu trả lời chính xác nhất về chuyện bạn có nên đi du học hay không. Điều đầu tiên mà mình muốn đề cập đến ở đây đó chính là chi phí cơ hội. Thực sự ra trước khi đi du học, mình đã dành ra một khoảng thời gian rất là dài để suy nghĩ về chuyện mình có nên đi du học hay không. Đặc biệt vào thời điểm mà công việc của mình đang thăng tiến rất tốt, cũng như là mình được làm việc trong một môi trường mà mình được học hỏi rất nhiều thứ từ đồng nghiệp và bạn bè cũng như là sếp của mình. Mình đã lập ra một cái bảng chia làm hai cột, một cột là được và mất. Mình đã viết ra tất cả những cái được và cái mất nếu như mình đi du học, và những cái được và cái mất nếu như mình không đi du học và tiếp tục công việc hiện tại. Có thể xem đó là một cái bảng tính chi phí cơ hội mà mình đã lập ra cho chính cuộc đời của mình. Đây là một điều vô cùng quan trọng để các bạn có thể nhìn thấy rõ được những rủi ro hay là những cơ hội mà các bạn có thể gặp phải nếu như các bạn đưa ra lựa chọn đó. Ví dụ như đối với mình thời điểm đó thì sự nghiệp của mình đang thăng tiến, và lúc đó thì mình cũng đang có bạn trai ở Việt Nam, được sống gần gia đình bạn bè, có lương ổn định và được mua sắm tất cả những thứ mà mình muốn, không phải lo lắng quá nhiều về chuyện chi phí, tiền nhà cửa, sinh hoạt. Khi mà nhìn vào cái cột đi du học thì mình nhìn thấy những cơ hội mà mình có thể có được khi mà đi du học. Đó là cơ hội được tự lập, được trải nghiệm, phát triển bản thân, được trau dồi khả năng tiếng Anh, nâng cao kiến thức về ngành truyền thông và rất là nhiều gạch đầu dòng khác nữa giữa việc ở lại và việc đi du học. Cho nên mình tin chắc là việc mà bạn lập ra một cái bảng tính chi phí cơ hội cho mình và viết ra những gạch đầu dòng là một bước vô cùng quan trọng và thiết yếu, mà khi đó các bạn có thể gạch ra tất cả những cái điểm mà các bạn sẽ không thể nghĩ ra được cho đến khi các bạn đặt bút viết ra và đánh giá từng cái gạch đầu dòng đó. Điều thứ hai đó chính là hình thức du học nào thì phù hợp với bạn. Đối với những bạn mà gia đình khá giả thì chúng ta sẽ không bàn tới. Nhưng đối với những ai giống như mình thời điểm đó thì gia đình mình không quá là khá giả. Và thực sự ra quyết định đi du học đã khiến cho mình trăn trở rất nhiều suốt gần 3 năm trời. Nhưng mà mình vẫn từ bỏ tất cả để mình đi du học. Nói đến đây không phải là mình cổ suý cho việc các bạn từ bỏ công việc hay là từ bỏ dang dở những thứ các bạn đang làm để lên đường đi du học, mà là cái chặng đường, mục tiêu và hành trình của mỗi người hoàn toàn khác nhau. Trong suốt thời gian gần 5 năm đi làm thì mình cũng đã tích góp được một khoản tiền và mượn thêm tiền của gia đình để có thể đủ trang trải học phí bên Úc. Trước khi đi du học thì mình có nói với mẹ mình là trong 3 tháng đầu mẹ sẽ hỗ trợ cho mình chi phí ăn ở để mình ổn định trước, và sau 3 tháng đó thì mình hoàn toàn tự lực cánh sinh, đi học và đi làm thêm để có thể trang trải cuộc sống bên Úc. Sau khi mà sang Úc đi du học, thực sự ra thì trong khoảng thời gian đó mình đã vỡ mộng rất nhiều các bạn ạ. Vỡ mộng rất nhiều. Nhưng
Nhìn lại thì mình thấy 2 năm đó cũng là khoảng thời gian đã dạy cho mình rất nhiều bài học để mình trưởng thành, và mình cảm thấy là mình đã trưởng thành hơn rất nhiều, nhiều hơn cả khoảng thời gian 4 hay 5 năm trước khi mà mình sống ở Việt Nam nữa. Nhiều người cho rằng phải đi du học thì mới giỏi tiếng Anh, mới kiếm được việc làm tốt. Bản thân mình thấy thì quan niệm đó hoàn toàn sai lầm. Đã là người đi du học rồi và mình có thể nhìn thấy được một cái sự thật là không phải đi du học là bạn sẽ giỏi. Bản thân mình có rất nhiều bạn bè ở Việt Nam học đại học trong nước, nhưng các bạn ấy vẫn làm trong những công ty nước ngoài, những tập đoàn lớn, giữ những vị trí rất là quan trọng của công ty. Cũng như là có nhiều bạn hiện giờ đã rất thành công với những cái start-up, những cái công ty riêng của mình. Cho nên đi du học không phải là điều kiện cần, cũng không phải là điều kiện đủ để có thể đánh giá khả năng thành công của các bạn. Bạn có thể học đại học nước ngoài có chi nhánh tại Việt Nam với chi phí tiết kiệm hơn. Mình nói chi phí tiết kiệm hơn ở đây là so với việc đi du học. Bởi vì khi mà đi du học thì các bạn còn phải cân đong đo đếm đến tiền chi phí ăn ở, sinh hoạt, tiền nhà, tiền phương tiện công cộng và ti tỉ những cái thứ tiền khác nữa. Mà khi mà qua đây rồi thì các bạn mới thấy cộng vào và chia ra thì nó sẽ tiết kiệm hơn rất là nhiều nếu như các bạn học đại học nước ngoài tại Việt Nam. Như trường hợp của Tina, sau khi tốt nghiệp phổ thông thì Tina học tại Đại học RMIT ở thành phố Hồ Chí Minh. Sau đó thì mình đi làm trong thời gian gần 5 năm thì mình mới quyết định đi du học thạc sĩ tại Úc. Hoặc hình thức thứ hai đó là các bạn có thể học chương trình đại học liên thông giữa Đại học Việt Nam và Đại học nước ngoài. Tina thấy là có rất nhiều bạn bè của mình học những chương trình liên thông, ví dụ như học ở Việt Nam 2 năm và sau đó 2 năm sẽ liên thông sang các nước như Mỹ, Anh, Đức, Úc chẳng hạn. Mình biết là nền giáo dục ở Việt Nam hiện tại đã phát triển hơn rất nhiều. Hầu hết các trường đại học tại Việt Nam hiện nay đều tăng cường những giáo trình dạy bằng tiếng Anh. Điều thứ ba chính là mục đích du học của bạn là gì? Trước khi sang Úc thì lúc đó mình chỉ suy nghĩ là mình muốn du học để nâng cao trình độ chuyên môn cũng như là được sống tự lập. Nhưng điều đó là chưa đủ. Sau khi sang đến Úc rồi thì mình mới cảm thấy là thật sự rất hối tiếc vì mình đã không nghĩ ra điều này sớm hơn. Lúc sang Úc được 1 năm thì có người hỏi mình là mình có muốn định cư tại Úc hay không, hay là mình muốn ở lại Úc đi làm hay không. Thực sự lúc đó mình không biết phải trả lời như thế nào hết, bởi vì mình đã không nghĩ xa đến như vậy các bạn ạ. Theo luật tại Úc thì sau khi học xong chương trình 2 năm, các bạn có thể tiếp tục xin một visa tạm trú để đi làm 2 năm, tích lũy kinh nghiệm tại Úc, hoặc các bạn có thể nộp hồ sơ xin định cư tại Úc nếu như ngành học của bạn nằm trong danh sách được định cư, thỏa mãn những yêu cầu mà chính phủ Úc đưa ra, bao gồm như là điểm tuổi, điểm tiếng Anh, điểm học ở Úc 2 năm, hoặc là nếu như mà các bạn sống ở những cái vùng ngoại thành thì cũng có thể được cộng thêm điểm, và tất cả những điểm đó cộng lại miễn là bạn đủ số điểm mà chính phủ Úc đưa ra thì bạn sẽ được phép trở thành thường trú nhân tại Úc. Hôm nay thì mình sẽ không nói sâu quá về vấn đề này bởi vì những thông tin đó đã có đầy đủ chi tiết. Các bạn có thể gõ Google để tìm hiểu kỹ và sâu hơn nha. Thì quay ngược lại câu chuyện của mình, lúc đó mình học ngành thạc sĩ truyền thông là Master of Communication thì không nằm trong danh sách được phép định cư. Nếu như mà mình đã dành khoảng thời gian lập ra một cái hoạch định nó cụ thể, chi tiết và rõ ràng hơn thì có thể là mình phải không rơi vào cái hoàn cảnh mà dành quá nhiều thời gian khi ở tại Úc để mà suy nghĩ là mình nên làm gì để tốt cho tương lai của mình. Bạn bè của Tina trước khi mà sang Úc, các bạn đó đã xác định rõ mục tiêu các bạn đó muốn ở lại Úc và đã lên một cái lộ trình rất là chi tiết cụ thể, từng bước các bạn đó nên làm gì và tiết kiệm được rất là nhiều thời gian và chi phí. Theo mình nghĩ không chỉ nói đến cái chuyện định cư ở Úc mà cái thói quen là bạn đặt ra một cái mục tiêu dài hạn, ngắn hạn sẽ giúp ích cho chúng ta rất nhiều trong cuộc sống. Khi bạn đã lên một cái mục tiêu tổng thể cho mình, chia nhỏ mục tiêu theo từng giai đoạn, sau đó đặt ra một kế hoạch hành động cụ thể cho từng giai đoạn đó thì chắc chắn là bạn sẽ không bị mất thời gian ở cái giai đoạn là không biết mình phải làm gì, rồi bị peer pressure, bị áp lực từ những người xung quanh và dễ đưa ra những cái quyết định sai lầm. Các bạn tin mình đi, nếu như các bạn đặt ra câu hỏi này cho mình ít nhất là 6 tháng trước khi các bạn quyết định đi du học bằng cách tìm hiểu thêm thông tin từ các hội nhóm sinh viên về những quy trình và chuẩn bị trước tất cả những cái loại giấy tờ mà các bạn có thể chuẩn bị trước được thì bạn sẽ chủ động và kiểm soát được đến 80% mục tiêu của mình khi sang Úc. Chắc hẳn các bạn sẽ thắc mắc là 20% còn lại sẽ là gì? Thì mình xin được trả lời đó chính là thay đổi giao ngoại cảnh. Bởi vì luật của chính phủ Úc mỗi năm đều sẽ có những thay đổi. Cho nên nếu như bạn xác định rõ mục đích của mình khi mà sang Úc, các bạn sẽ đỡ cảm thấy hoang mang hơn. Cũng như lúc đó các bạn sẽ không phải bị bối rối, tìm hiểu những thông tin không chính thống hay là bị những cái kẻ xấu lợi dụng, tư vấn những thông tin sai lệch để trục lợi cho họ và khiến cho cái lộ trình tương lai của các bạn đi vào ngõ cụt.
Điều thứ tư mà mình muốn chia sẻ đó chính là giá trị bạn theo đuổi đó là gì? Đó cũng là lý do ngay từ đầu video này mình đã khẳng định nội dung của video này chỉ là khách quan. Bởi vì hành trình và giá trị của mình theo đuổi không giống với hành trình và giá trị mà các bạn đang theo đuổi. Bởi vì với mình thời điểm đó mình kiếm được mức lương ổn định, nhưng thời điểm đó mình tìm kiếm giá trị đó là trải nghiệm. Mình khao khát được hiểu và khám phá những khía cạnh khác của bản thân, cho nên mình đã chấp nhận từ bỏ hết. Giai đoạn đầu thực sự đã vô cùng rất khó khăn. Mình đã khóc rất nhiều. Đôi khi mình lướt Facebook thấy bạn bè đều đã ổn định cuộc sống, nhảy việc nhiều nơi, đi party, đi du lịch. Mình cũng cảm thấy rất là chạnh lòng. Nhưng mà nghĩ đi nghĩ lại thì mình không hề cảm thấy hối tiếc với quyết định ban đầu của mình. Còn bạn, nếu như mà giá trị của bạn đang tìm kiếm đó là muốn lập gia đình sớm, muốn có nhiều tiền để tự kinh doanh trước khi 30 tuổi thì hoàn toàn hợp lý nếu như bạn quyết định không đi du học. Cho nên bạn phải chắc chắn đó là quyết định của mình phải phù hợp với giá trị của mình đang theo đuổi, do mình lựa chọn. Cho nên nếu sướng hay khổ thì bạn cũng sẽ có thể chịu trách nhiệm được với quyết định đó và không đổ lỗi cho bất kỳ ai. Có lẽ mình không phải là người đầu tiên nói với các bạn rằng du học không phải là con đường trải đầy hoa hồng. Và có lẽ các bạn cũng đã nghe hàng trăm lần, đọc hàng ngàn các bài viết nói về chuyện này, nhưng chưa bao giờ thấy thấm. Bởi vì các bạn đã đi du học bao giờ đâu, có đúng không? Có thể các bạn đã từng đi du lịch rất là nhiều nơi và khám phá cuộc sống ở rất là nhiều nước khác nhau, nhưng các bạn chưa bao giờ tự mình bươn chải một mình một ngựa nơi xứ người, khi mà các bạn phải tự thân vận động, không có ai bên cạnh để giúp đỡ. Trước khi đi du học thì Tina y như các bạn vậy, nghe tay này thì cũng lọt tay kia, bởi vì lúc đó cái cảm giác háo hức, phấn khích, tò mò được đi du học, được tự lập xa gia đình, cái cảm giác giống như là chim sắp sổ lồng á các bạn, nó lớn hơn rất nhiều với những cái nỗi lo lắng là mình sẽ phải sống xa gia đình, mình sẽ phải cô đơn, mình sẽ phải tự mình đối mặt với những cái thử thách và khó khăn trong cuộc sống. Nhưng mà sau cái khoảng thời gian mà Tina đã sang Úc và sống cho đến bây giờ thì Tina nghĩ rằng cho dù bạn có được nuôi dạy, sống tự lập cho đến đâu, và có thể là bạn hiện giờ không sống gần gia đình đi chăng nữa, thì gần như không có trải nghiệm nào có thể so sánh được với việc bạn đi du học cách xa gia đình hàng trăm ngàn cây số và phải tự đối mặt với tất cả những khó khăn trong cuộc sống mà không có ai bên cạnh để giúp đỡ và chia sẻ. Một số người bạn của mình trước khi sang Úc thì đều rất là háo hức, nhưng mà khi sang đến nơi rồi, các bạn ấy đã không hề tính trước được những cái khó khăn. Sau khoảng thời gian 1 tháng, 3 tháng hay 6 tháng thì các bạn ấy cảm thấy đuối, lập tức phải quay về vì không thể nào thích nghi được với cuộc sống mới. Và hiện nay đa số du học sinh, đặc biệt là du học sinh Việt Nam khi mà sang nước ngoài du học thì các bạn không nghiên cứu kỹ, không chọn những ngành học mà cái đất nước đó đang cần. Ví dụ như tại Úc thì họ có nhu cầu cao tìm kiếm những người trong các ngành như là công nghệ thông tin, kế toán, kỹ sư, thì người Việt mình qua đây đa phần là học marketing, học tài chính, học quản trị kinh doanh. Những cái ngành đó thì không nằm trong danh sách để các bạn định cư ở lại. Cho đến khi các bạn nhận ra là mình đã học sai ngành thì lập tức các bạn chật vật phải chuyển sang những ngành khác, đồng nghĩa với việc là những công sức và khoảng thời gian trước đó các bạn học đều trở nên dư thừa và lãng phí. Nói như vậy không có nghĩa là các bạn không nên đi du học. Bước ra khỏi vùng an toàn là một cái trải nghiệm vô cùng thú vị và quan trọng cho hành trình trưởng thành của chúng ta. Giống như Tina khi mà đi du học thì lúc đó là lần đầu tiên mình được làm chủ tất cả mọi quyết định của mình, trải qua rất nhiều khó khăn và sai lầm, vấp ngã rất nhiều lần. Nhưng mà sau những lần đó thì mình lại khôn hơn một chút, mạnh mẽ hơn, độc lập hơn và không lặp lại những sai lầm đó nữa trong tương lai. Cho nên ngày hôm nay Tina rất hy vọng những cái chia sẻ của mình có thể giúp cho các bạn tránh được những cái sai lầm đó để có thể đưa ra được những quyết định đúng đắn hơn cho tương lai của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video vừa rồi của Tina. Và hy vọng các bạn sẽ ủng hộ bằng cách subscribe bên dưới để không bỏ lỡ những chủ đề tiếp theo của chúng ta nha.